Sau 2 video khởi đầu về KVK chinh phạt, liệu các newbie đã hiểu hơn về kỳ KVK vô cùng hấp dẫn này chưa nhỉ? Như ở video đầu mình đã trình bày, pha lê là thứ gần như quan trọng nhất và cũng là thứ khó hiểu nhất dành cho người chơi mới. Vậy, hãy cùng mình tìm hiểu về pha lê trong video này nhé. Mình sẽ chia video này thành 3 phần. Phần thứ nhất đó là pha lê là gì và cách tìm kiếm pha lê hiệu quả. Phần thứ hai đó là công nghệ pha lê và phần thứ ba là những lưu ý nhỏ nhỏ về pha lê và công nghệ pha lê. Pha lê là một loại tài nguyên bên cạnh lúa, gỗ, đá, vàng. Đây là loại tài nguyên đặc biệt, chỉ được sản xuất ở mỗi kỳ KVK và biến mất khi bạn trở về mát thường. Pha lê được sinh ra với mục đích thu hút thêm tiền và công sức của bạn. Đùa đấy, mặc dù cũng có phần đúng, nhưng mà bản chất pha lê được sinh ra với chức năng để nâng cấp một loại công nghệ mới có tên là công nghệ pha lê, giúp bạn tăng rất nhiều chỉ số như là tấn công, thiệt hại, giảm tài nguyên chữa lành, vân vân. Cái này đoạn sau video mình sẽ nói kỹ hơn. Vậy bạn sẽ kiếm pha lê thông qua những cách nào? Với mỗi người chơi, pha lê sẽ được lấy thông qua một trong các hoạt động sau. Bắt đầu với những hoạt động miễn phí. Đầu tiên đó là khai thác pha lê với mỏ pha lê. Mỏ pha lê là một công trình mới mà khi bạn vừa bước chân vào bản đồ vương quốc đã mất, có thể xây dựng luôn. Bằng cách đổi các tài nguyên thông thường, bạn sẽ nhận được pha lê theo thời gian. Tốc độ khai thác pha lê sẽ phụ thuộc vào hai yếu tố. Hiệu ứng pha lê thành lũy sẽ là tốc độ bạn nhận được khi hoàn thành mỗi level. Đây, ví dụ như hoàn thành nhiệm vụ thành lũy của Tôn Tử. Ông ta ở mốc level 6 sẽ cho bạn 7,5% tốc độ khai thác mỏ pha lê. Tiếp theo đó là gói cung cấp theo quý. Cái này sẽ thuộc dạng mất tiền, mình sẽ nói ở phần tiếp theo. Khi vào KVK, hãy cố gắng nâng cấp tối đa mỏ pha lê lên level 25 càng sớm càng tốt nhé. Nhiệm vụ thành lũy. Mỗi người chơi sẽ có 15 nhiệm vụ thành lũy mỗi ngày. Các nhiệm vụ sẽ xoay quanh việc luyện lính, donate tài nguyên cho liên minh, cho thành lũy, đánh phá đài ban dợ, vân vân. Đi kèm với đó là số lượng pha lê khác nhau theo từng loại nhiệm vụ. Bạn có thể tăng lượng pha lê nhận được từ nhiệm vụ thành lũy và với công nghệ này. Đánh ban dợ. Đây là cách cơ bản và dễ nhất. Ai cũng sẽ làm hàng ngày. 80 điểm hành động cho một con ban dợ. Lượng pha lê bạn nhận được sẽ tăng dần, phụ thuộc theo cấp độ của ban dợ. Cầm recharge Jisungi đi đánh ban dợ chăm chỉ là bạn đã có một lượng pha lê khá khá ở đấy. Nếu không có recharge Jisungi thì hãy xả điểm hành động thôi, cứ cầm 4 đến 5 đạo quân vào phang nhé. Tấn công pháo đài ban dợ. Tương tự như là tấn công ban dợ, pháo đài ban dợ cũng là một cách để kiếm pha lê. Tuy đánh pháo đài ban dợ mất thời gian hơn, lượng điểm hành động tiêu tốn nhiều hơn so với việc kéo man một chút. Duy chỉ có pháo đài level 15, bạn sẽ lợi hơn về pha lê so với việc dùng 5 đạo để đánh ban dợ. Ngoài ra bạn có thể tăng số lượng pha lê nhận được khi đánh pháo đài ban dợ hay là quân ban dợ thông qua điểm công nghệ này. Nhiệm vụ pha lê. Đây cũng là một cách có cả miễn phí và mất phí. Bạn sẽ làm nhiệm vụ hàng ngày, hoàn thành đủ các mốc level, bạn sẽ nhận được pha lê và các vật phẩm khác. Cốt tiêu KH. Đây là một loại vật phẩm bạn nhận được khi hoàn thành một số nhiệm vụ thành lũy. Khi sử dụng vật phẩm này, bạn sẽ triệu hồi KH ẩn thân, tiêu diệt hắn, bạn sẽ nhận được nhiều vật phẩm, trong đó có 45.000 pha lê. Nhiệm vụ thử thách Cau Karuak. Nhiệm vụ này sẽ mang cho bạn một lượng pha lê khá dồi dào. Bạn sẽ đánh Cau Karuak theo từng mốc thời gian xuất hiện của bên niên sử để nhận được thêm pha lê. Khá tương tự như đánh Karuak bình thường. Đây là lượng pha lê bạn nhận được khi hoàn thành level đầu tiên của Cau Karuak, hơn 800.000 pha lê. Quá ngoan đúng không nào? Bên cạnh đó, bạn sẽ nhận thêm pha lê hàng ngày thông qua chiếc xe hàng ở đây. Nhớ vào nhận hàng ngày nhé. Cuối cùng là cách mà không phải ai cũng có. Những người chơi đã hoàn thành một kỳ KVK chinh phạt trước đó sẽ nhận được số lượng pha lê tương ứng với mốc pha lê tiêu thụ ở mùa trước. Ví dụ, mùa trước bạn tiêu hết 80 triệu pha lê thì mùa này bạn sẽ nhận được 3.300.000 pha lê ngay từ thời điểm khởi đầu. Dĩ nhiên, những bạn vừa từ KVK 3 đi lên mùa chinh phạt sẽ không có cái này. Thay vào đó, bạn sẽ được hệ thống mặc định cung cấp cho 1,5 triệu pha lê, coi như đó là vốn để nâng cấp. Tiếp theo là những cách pha lê mà bạn cần phải trả phí. Đầu tiên là gói thẻ cấp pha lê mùa đặc biệt, sẽ là gói nạp rẻ và ngon nhất với giá là 5 đô, đâu đấy là 130.000 tiền Việt Nam. Sẽ giúp bạn nhận được 60.000 pha lê hàng ngày và tăng 50% tốc độ khai thác mỏ pha lê. 60.000 mỗi ngày cho 50 ngày của KVK. Tổng cộng là bạn có 3 triệu pha lê rồi nha. Tiếp theo đó là gói nạp 15 đô cho nhiệm vụ pha lê, mở khóa thêm cho bạn khoảng 9,5 triệu pha lê nữa. Quá nhiều đúng không? Gói này và thẻ cấp pha lê mùa sẽ gần như là hai gói mà bất cứ ai muốn đánh đấm tốt đều sẽ phải nạp. Đủ sức để bạn nâng lên 6 đạo quân trước trận kinh lên, nếu biết cách sử dụng và chăm chỉ kéo man dợ, cũng như là nâng cấp công nghệ pha lê một cách thông minh nhất. Sau đây là một số gói mà những người chơi tiêu dùng tầm cao và trung sẽ dùng. Các gói pop-up. Khi hoàn thành xây dựng 2 công trình mỏ pha lê và trung tâm nghiên cứu, các mốc xây dựng đều sẽ có các gói nạp mang lại pha lê. Tổng cộng các gói này là 125 đô, mang lại cho bạn khoảng 18 triệu pha lê ngay từ những ngày đầu tiên. Gói ý chí kẻ chinh phạt, bạn sẽ tốn 35 đô và nhận khoảng 1,2 triệu pha lê. Các gói xuyên sơn được hệ thống mở ra khi đến chương biên niên sử có thể mở đèo, 185 đô và 9,5 triệu pha lê cho mỗi gói này. Bên cạnh đó là pha lê nhận được khi đua top pre KVK nữa.
Nhưng mà cái này thì chắc chỉ có bot to mới được thôi. Lượng pha lê nhận được cũng không quá đáng kể. Pha lê là gì? Cách kiếm pha lê ở đâu thì bạn đã rõ. Vậy pha lê dùng để làm gì? Thì đây sẽ là nơi để bạn tiêu pha lê. Công nghệ pha lê. Công nghệ pha lê dĩ nhiên là nằm ở trong tòa nhà trung tâm nghiên cứu pha lê. Ở đây, bạn sẽ tiêu dùng lượng pha lê để nghiên cứu, nâng cấp các chỉ số. Có rất nhiều chỉ số ở đây. Quan trọng nhất là tăng tấn công, tăng thiệt hại, tăng số lượng lính mang theo, tăng giới hạn đạo quân mang ra trên chiến trường. Sau đó sẽ là các bổ trợ như là tăng tín nhiệm, tăng phần trăm pha lê nhận được khi đánh quân man dợ, tăng phần trăm pha lê nhận được khi ở cao Karuak. Vậy nâng cấp công nghệ pha lê như nào để tiết kiệm và hiệu quả nhất? Đây sẽ là câu hỏi của tất cả người chơi khi bước chân lên mùa chinh phạt, bao gồm cả những người chơi tiêu dùng tầm cao. Keyword ở đây sẽ nâng cấp và điểm công nghệ thao tác khéo léo càng sớm càng nhiều càng tốt. Ta sẽ có hai mốc thao tác khéo léo, đó là mốc thao tác khéo léo 1 với 5 level và thao tác khéo léo 2 với 10 level. Với những người chơi tiêu dùng thấp, tối đa thao tác khéo léo 1 và đạt 6 trên 10 level của thao tác khéo léo 2 là con số mình khuyên mọi người nên đạt được càng sớm càng tốt. Sau đây sẽ là hướng dẫn chi tiết hơn để cách nâng cấp. Ta sẽ bắt đầu với mốc xây dựng level 10 hoặc level 12 của trung tâm nghiên cứu pha lê tùy theo lực của bạn. Nâng cấp các mốc công nghệ level thấp nhất. Mục đích để mở khóa công nghệ thao tác khéo léo 1. Điểm công nghệ tấn công bộ kỵ cung chỉ nâng 1 điểm, hành quân thì nâng 1 điểm, trại to hơn nâng 1 điểm, nâng thao tác khéo léo lên 3 trên 5 điểm. Sau đó bạn sẽ quay ngược lại để nâng cấp hành quân nhanh, trại to hơn lên mốc 3 trên 5 để đạt yêu cầu nâng cấp thao tác khéo léo lên tối đa 5 trên 5. Với thao tác khéo léo 2, bạn sẽ cần mốc xây dựng công trình là level 16 để có thể mở khóa được 4 dòng tấn công 2 của bộ kỵ cung như ở đây. Tiếp tục xem yêu cầu tối thiểu để mở khóa được thao tác khéo léo 2 là gì và hãy làm theo cái đó. Nâng công nghệ này đến mốc tối đa là 4 trên 10 ở mốc xây dựng level 16 này. Giờ đây, hãy xem xét lại Kingdom có bắt đầu chiến đấu ở đèo 4 hay không. Nếu chiến đấu, hãy dành thời gian để nâng cấp các công nghệ tấn công lên level cao hơn một chút để có những báo cáo có lợi hơn. Và ngược lại, nếu không có chiến tranh, bạn vẫn muốn tối ưu pha lê, hãy nâng trung tâm nghiên cứu lên level 20 để mở khóa điểm công nghệ thao tác khéo léo 2 lên level cao hơn. Hãy dừng nghiên cứu khi điểm này đạt level 6, sau đó bắt đầu nâng cấp các điểm công nghệ chiến tranh. Sẽ có những bạn hỏi là nếu không nâng điểm tấn công mà cứ tập trung nâng cấp thao tác khéo léo thì ở trận chiến đảo 4 liệu có quá thọt so với những người chơi khác không? Câu trả lời ở đây là không quá khác biệt. Với vài điểm công nghệ chiến tranh, có thể những người chơi khác chỉ hơn bạn khoảng 3,5% tấn công. Con số này không quá nhiều và với lượng chênh lệch này với một người chơi tiêu dùng thấp thì cũng không quá đáng kể. Hơn nữa, lúc này với những người chơi mới thì bạn chỉ có khả năng đánh khoảng độ 3 đạo quân, thậm chí nhiều bạn còn chưa có T5 nên là một vài chỉ số tấn công đó không ăn nhầm gì đâu. Nên là lời khuyên của mình là bạn nên nâng theo hướng thao tác khéo léo để tối ưu hóa pha lê nhận được. Mùa sau có nhiều pha lê khởi đầu, bạn sẽ dễ thở hơn. Hãy tận dụng chiến đấu hiệu quả, khôn khéo, di chuyển theo bôn, di chuyển sau những người chơi mạnh sẽ là cách để bạn bù đắp lại một vài chỉ số tấn công kia. Còn tất nhiên, với người chơi tiêu dùng tầm cao, nạp các gói pop-up hoặc là chiến thần, hãy cứ tập trung nâng điểm tấn công nhé. Nhiệm vụ của các bạn là đè bẹp hầu hết người chơi ở phía bên kia chiến tuyến mà. Bên cạnh thao tác khéo léo, điểm công nghệ hiệp ước và trao đổi văn hóa cũng là hai điểm cực kỳ quan trọng mà bạn cần phải để ý. Nó sẽ giúp bạn tăng pha lê và tín nhiệm nhận được ở mỗi nhiệm vụ thành lũy. Mục đích chung quy lại cũng sẽ là tăng số lượng pha lê mà bạn nhận được từ mỏ pha lê. Ngoài ra có điểm báo cáo Karuak và quà của Karuak này thì không quá quan trọng. Báo cáo Karuak không đem lại quá nhiều sự khác biệt về mặt chiến đấu. Bên cạnh đó, quà của Karuak cũng không có quá nhiều sự chênh lệch. Nâng được thì tốt, không thì cứ để ở mức tối thiểu vẫn là ok. Còn một câu hỏi nữa được khá nhiều bạn đặt ra, đó là có nên nâng lên 6 đạo hay không? 2 triệu pha lê là con số để bạn nâng cấp điểm công nghệ này. Câu trả lời là có hoặc là không. Có nếu bạn có đủ chỉ huy cho 6 đạo quân ra trận, đầy đủ trang bị, vũ trang, tài nguyên, tăng tốc, hoặc đơn giản bạn là game thủ, 6 đạo đi phong game thì rất hiệu quả đấy. Nhưng mà Newber vừa mới lên mùa chinh phạt mà đã có đủ 6 đạo quân thì hơi hiếm. Cho nên là đa phần ở đây câu trả lời sẽ là không. Hãy tận dụng 2 triệu pha lê đó để nâng cấp các chỉ số tấn công, sát thương, giảm chi phí chữa lành. Mình nghĩ như vậy sẽ là một quyết định khôn ngoan hơn. Số lưu ý cho các bạn liên quan đến pha lê và công nghệ pha lê. Đầu tiên sẽ là thứ tự nạp gói của các bạn, là gói pha lê mùa đặc biệt. Tiếp theo là gói nhiệm vụ pha lê, gói pop-up, xuyên sơn và gói ý chí chinh phạt. Đặc biệt là gói pop-up chỉ xuất hiện một lần duy nhất nha. Thứ hai đó là ưu tiên chơi 3 loại binh chủng, bộ, cung, kỵ hoặc tối thiểu là 2 loại binh chủng. Như bạn thấy đấy, nâng cấp công nghệ pha lê bây giờ bắt buộc phải tối đa tất cả các loại binh chủng. Việc chơi chuyên một trong 3 dòng là điều khá thiệt thòi. Vào những giai đoạn gần cuối của KVK, khi chiến sự đã được an bài, không phải chiến đấu nhiều nữa, hãy lựa chọn những điểm công nghệ tối ưu cho bạn lượng xu quý nhận được. Với việc lựa chọn những công nghệ tối ưu nhất thì bạn sẽ nhận được nhiều xu quý hơn, qua đó bạn sẽ có nhiều sự lựa chọn shopping hơn ở shop KVK chinh phạt. Bạn hãy cố gắng hoàn thành các mốc pha lê ở thành tựu thập tự chinh để nhận thêm pha lê khởi đầu cho mùa sau nhé.
Với những nhiệm vụ thành lũy, nếu gặp những nhiệm vụ yêu cầu phải trao đổi nguyên liệu, hãy bỏ qua nhé, vì nguyên liệu thực sự rất quan trọng. Với nhiệm vụ tăng sức mạnh hoặc là huấn luyện quân đội, đây là những nhiệm vụ khó, tốn kém tăng tốc nhất. Tuy nhiên lượng pha lê cũng như là tín nhiệm nhận được lại là nhiều nhất. Nếu bạn có nhiều tăng tốc, đây thực sự là nhiệm vụ mà bạn nên làm nhất. Hoặc bạn có thể dồn nhiều nhiệm vụ huấn luyện và làm vào một ngày đẹp trời, có sự kiện liên quan đến huấn luyện quân đội để gấp đôi tác dụng. Ví dụ như sự kiện 20 tượng vàng chẳng hạn. Tiếp theo, để hoàn thành được thành tựu tập sự trinh này, bạn sẽ cần phải hoàn thành hết các nhiệm vụ thành lũy trong 40 ngày. Do đó, hãy chắc chắn mỗi ngày vào game là bạn phải làm hết tất tần tật các nhiệm vụ nha. Mặc dù KVK có tới 50 ngày, nếu mà nhỡ may kinh dung của bạn thua KVK, bạn sẽ mất hết lãnh thổ chạm vào các thành lũy. Lúc đấy thì bạn có muốn làm thêm nhiệm vụ cũng không làm được đâu nha. Tiếp theo đó là cốt tiêu K2, là vật phẩm cung cấp lượng pha lê rất lớn. Hãy dồn khoảng 5 đến 10 cái và mở đồng thời. Dùng Recharge Jizungi hoặc bất cứ đạo quân nào kẹp theo Jizungi để kéo được nhiều nhất, giống như việc bạn kéo ma dợ vậy. Qua đó giảm chi phí điểm hành động của bạn nhiều nhất có thể. Có thể bạn chưa biết, tiêu diệt con K2 này tiêu tốn của bạn 200 điểm hành động nữa nha. Một mẹo nữa là bạn có thể tấn công vào quân ma dợ gần đó, sau đó kéo gần đến K2. Như vậy, lượng điểm hành động của bạn còn tiết kiệm được nhiều hơn nữa. Trên đây là toàn bộ những gì mà bạn cần biết về pha lê cũng như công nghệ pha lê. Hy vọng với series này, bạn sẽ vững tin trong quá trình nâng cấp và chiến đấu ở mùa đầu tiên của KVK chinh phạt. Mình còn thiếu gì không nhỉ? Hay là bạn có bất cứ góp ý nào cho video tiếp theo? Hãy để lại ý kiến dưới phần comment nhé. Mình là Bình Tĩnh. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Xin chào và hẹn gặp lại.